Có người hỏi tôi, làm sao để sống an yên giữa một thế giới ngày càng hỗn loạn, nhiều lo âu và phiền não đến mức nghẹt thở. Tôi mỉm cười, không trả lời ngay. Vì câu hỏi ấy không dành cho lý trí trả lời, mà dành cho trái tim cảm nhận. Bạn biết không, an yên không phải là trốn chạy vào núi sâu hay xa lánh nhân gian. An yên là nghệ thuật giữ tâm không động, dù đời có động đến đâu. Là thiền trong từng hơi thở, trong tiếng xe cộ, trong ánh nhìn bao dung giữa chợ đời tấp nập. Là một phút nhắm mắt giữa văn phòng ồn ào. Là một cái thở dài buông xuống thay vì gồng lên. Không cần lên núi, không cần rời bỏ phố thị, chỉ cần một phút thật sự sống với chính mình là đủ để bắt đầu hành trình an yên. Vì thế giới này không cần thay đổi, chỉ cần tâm bạn biết dừng. Thiền không phải là thứ gì đó cao siêu, không phải là hình ảnh một người ngồi bất động dưới gốc cây, mắt nhắm lại giữa rừng sâu, gió thổi qua tà áo nâu sẫm. Không phải là khuôn mặt nghiêm nghị, tay bắt ấn, hay những lời tụng niệm khó hiểu. Thiền là trạng thái của một tâm hồn biết dừng lại giữa cuộc đời đang chạy. Là khả năng ở yên trong chính mình, không bị cuốn đi bởi ngoại cảnh. Là nghệ thuật sống chậm, sống thật giữa một thế giới luôn thúc giục ta phải nhanh, phải hơn, phải nhiều hơn nữa. Bạn có thể thiền khi đang rửa một chiếc ly, chạm vào dòng nước mát và ý thức được tôi đang rửa ly. Không nghĩ về hôm qua, không lo cho ngày mai, chỉ rửa trong phút giây ấy trọn vẹn. Bạn có thể thiền khi đang đi bộ qua một con hẻm quen, bỏ điện thoại xuống, lắng nghe tiếng gió, tiếng bước chân mình chạm đất, cảm nhận mặt trời chiếu trên vai và nỗi bình yên bất ngờ dâng lên như cơn gió mỏng. Bạn cũng có thể thiền khi đang gấp quần áo cho người thân. Từng nếp gấp là từng yêu thương lặng thầm, không vội, không buồn, không bực, chỉ là có mặt trọn vẹn trong việc mình làm. Và bạn vẫn có thể thiền ngay cả khi đang chờ đèn đỏ giữa ngã tư ồn ào, không cau có, không sốt ruột, không dục dã, chỉ là một nhịp dừng, một khoảnh khắc cho tâm quay về, thở một hơi thật chậm, nhìn mọi thứ đang trôi và mỉm cười. Thiền là vậy, lặng lẽ, khiêm nhường, như một dòng suối ngầm tưới mát tâm hồn, không ồn ào, không phô trương, nhưng có sức mạnh chuyển hóa cả một con người. Chúng ta không cần lên chùa mới học được thiền, không cần rời bỏ gia đình, công việc hay cuộc sống đầy bề bộn. Chúng ta chỉ cần dừng lại một chút, lắng nghe hơi thở, lắng nghe tâm mình đang nói điều gì. Bởi vì sâu bên trong mỗi người vẫn luôn có một khoảng tĩnh lặng, chưa từng rối loạn. Chỉ là ta chưa chịu quay về. Và khi ta quay về, ta nhận ra an lạc không ở đâu xa. An lạc nằm trong chính phút giây này. Nếu ta biết sống bằng tất cả sự hiện diện của mình. Cuộc đời này luôn có những con sóng. Sống từ công việc, sống từ gia đình, sống từ những điều ta không thể kiểm soát, sống đến từ một lời nói vô tâm, một tổn thương cũ, một kỳ vọng không được đáp lại. Và đôi khi sống đến từ chính bên trong lòng ta, từ những suy nghĩ miên man chẳng chịu ngừng, từ nỗi sợ hãi chưa từng gọi tên, từ những chấp trước đã bám rễ quá sâu. Không ai có thể bắt biển ngừng dậy sóng, cũng như không ai có thể bắt cuộc đời ngừng thử thách. Nhưng ta có thể chọn cách bước qua bão giông bằng sự vững chãi trong tâm. Ta không cần phải mạnh mẽ theo cách gồng lên hay tỏ ra không hề hứng. Mạnh mẽ thật sự là dám ngồi lại với chính mình, dám nhìn sâu vào nỗi đau mà không tránh né, dám thở trong lúc mọi thứ chao đảo để giữ lấy một khoảng bình yên nhỏ giữa tâm bão. Một hơi thở có chánh niệm không chỉ đơn thuần là hít vào thở ra. Nó là sự trở về với thực tại, trở về với phút giây đang có mặt. Khi ta hít vào và biết mình đang hít vào, khi ta thở ra và biết mình đang thở ra. Ngay khoảnh khắc ấy, ta không còn chạy theo suy nghĩ, không bị kéo đi bởi cảm xúc. Ta đang thật sự sống, không lạc trong quá khứ, không lo sợ tương lai. Một bước chân có tỉnh thức không chỉ là di chuyển từ nơi này sang nơi khác,
mà là bước chân có sự nhận diện, có tình thương, có chất liệu bình an trong đó. Mỗi bước đi là một cách nói với chính mình: tôi đang ở đây, tôi không chạy trốn, tôi đang trở về với chính tôi. Và chỉ cần như vậy, u mê cũng tan, khổ đau cũng lắng xuống, tâm trí cũng sáng ra. Chúng ta không thể chọn một cuộc sống không sóng gió, nhưng ta có thể rèn luyện một tâm hồn đủ rộng để ôm trọn mọi biến động mà không bị cuốn trôi. Như một mặt hồ, dù có gió vẫn giữ được sự trong trẻo của mình. Như một gốc cây vững chãi, dù mưa bão vẫn trụ vững giữa đất trời. Hơi thở là chiếc cầu, bước chân là con đường, chánh niệm là ánh sáng, tỉnh thức là chìa khóa. Chỉ cần bạn tin rằng bên trong mình luôn có sẵn một vùng trời tĩnh lặng, chỉ cần bạn dừng lại, bạn sẽ thấy không cần đi đâu xa. An yên là điều bạn có thể chạm vào ngay bây giờ. Đừng đợi đến khi mọi thứ yên tĩnh, không tiếng ồn, không công việc, không người làm phiền rồi mới thiền. Bởi nếu ta mãi chờ đợi một khoảnh khắc lý tưởng để quay vào bên trong, có thể cả đời này ta sẽ không bao giờ tìm thấy. Hãy thiền ngay trong những bộn bề, khi lòng còn nhiều lo nghĩ, khi công việc còn dang dở, khi tiếng xe ngoài kia vẫn gào thét. Vì thiền không phải để chạy trốn cuộc đời, mà là để chuẩn bị cho mình một nội tâm đủ vững chãi mà bước vào cuộc đời. Nhiều người nghĩ thiền là ngồi yên, không nghĩ gì, không cảm xúc. Nhưng không thiền không có nghĩa là xóa bỏ mọi cảm giác, mà là nhận diện rõ ràng những gì đang có mặt. Bạn vẫn sẽ nghe tiếng ồn, nhưng tâm bạn không còn bị kéo đi. Bạn vẫn thấy phiền muộn, nhưng không còn phản ứng một cách vô thức. Bạn vẫn sống giữa đời thường, nhưng với một con mắt khác, con mắt của hiểu biết và chánh niệm. Thiền không làm cuộc sống thay đổi, nhưng thiền giúp ta thay đổi cách sống. Giống như thay vì tìm cách làm biển lặng, ta học cách chèo thuyền vững vàng hơn. Thay vì mong sóng gió không đến, ta học cách thở đều trong từng nhịp lênh đênh. Hãy thiền không phải để thoát khỏi thực tại, mà để sống sâu hơn trong từng khoảnh khắc. Hãy thiền để tâm mình yên, rồi bước vào cuộc đời bằng tất cả sự tỉnh thức và yêu thương. Có những lúc trong đời, dù bạn đã cố hết sức, đã chạy ngược xuôi, đã hỏi đủ người, đã tìm mọi cách, nhưng mọi thứ vẫn rối. Câu trả lời không hiện ra, lối đi vẫn mờ mịt, và tâm bạn mệt đến mức không còn muốn cố nữa. Trong những khoảnh khắc như thế, điều bạn cần không phải là một giải pháp, không phải một kế hoạch, không phải lời khuyên, mà đơn giản là một khoảng lặng. Một khoảng lặng để bạn không cần làm gì cả, không cần phải mạnh mẽ, không cần phải tỏ ra ổn, không cần phải chạy tiếp. Chỉ cần ngồi xuống, thở một hơi dài và để tâm mình được nghỉ ngơi. Chúng ta không phải là những cỗ máy luôn cần sửa chữa. Chúng ta là con người có cảm xúc, có giới hạn, có những lúc yếu mềm. Và những lúc ấy, điều tốt nhất bạn có thể làm cho bản thân là cho phép mình yên. Một chút yên để tiếng ồn bên trong dịu lại. Một chút sâu để không trôi nổi mãi trên mặt cuộc đời hối hả. Một chút sáng để nhận ra rằng bóng tối chưa bao giờ là mãi mãi. Kỳ diệu thay, nhiều khi chính trong khoảng lặng đó, khi bạn không cố gắng truy tìm điều gì, thì câu trả lời lại từ từ hiện ra. Giống như mặt hồ, chỉ khi sóng lặng mới có thể phản chiếu được bầu trời. Vậy nên, nếu hôm nay bạn đang thấy mệt, đang hoang mang, đang lạc lối, thì đừng vội tìm đường. Hãy tìm về một khoảng lặng. Từ đó, mọi thứ sẽ bắt đầu thay đổi. Không từ ngoài vào, mà từ trong ra. Hãy bắt đầu chỉ bằng một hơi thở. Nghe thì có vẻ nhỏ bé, tầm thường, nhưng trong một hơi thở có đủ cả trời đất. Trong một hơi thở là sự sống, là hiện tại, là chính bạn. Hít vào, biết là mình đang hít vào. Thở ra, biết là mình đang thở ra. Chỉ vậy thôi. Không cố gắng, không kiểm soát, không mong cầu điều gì xảy ra. Chỉ cần biết, chỉ cần ở đó cùng hơi thở. Bạn sẽ thấy trong khi cả thế giới ngoài kia đang cuốn bạn vào những vòng xoáy không dứt, thì chính hơi thở lại là chiếc neo giúp bạn trở về với chính mình. Bởi chúng ta không đánh mất sự bình an vì những biến cố, mà vì chúng ta bị cuốn theo mọi thứ mà không hề hay biết. Chúng ta phản ứng, chúng ta lo âu, chúng ta nổi nóng. Tất cả xảy ra vì tâm ta không có mặt ở đây,
vì ta quên mất mình đang sống, đang thở. Hơi thở là chiếc chìa khóa mở cánh cửa của hiện tại. Bạn không cần ngồi thiền 1 tiếng, không cần lên núi, không cần đọc hết bao nhiêu quyển sách. Chỉ cần 3 hơi thở thật sâu, thật ý thức. Ngay trong lúc bạn đang rửa chén, đang ngồi trên xe buýt, hay giữa một buổi họp căng thẳng, bạn sẽ cảm nhận được một sự thay đổi rất nhẹ nhưng vô cùng sâu. Tâm bạn giống như mặt hồ sau cơn gió. Sóng gió không còn, chỉ còn sự tĩnh lặng, sự trong trẻo, sự hiện hữu trọn vẹn. Đó không phải là một trạng thái cao siêu, đó là bản chất vốn có của bạn khi bạn quay về với chính mình. Và mọi sự chuyển hóa sâu sắc trong đời luôn bắt đầu từ một điều rất nhỏ. Rồi hãy thử thiền, không phải ở trên núi, không phải trong tịnh thất, mà ngay trong căn nhà thân quen, nơi bạn sống mỗi ngày. Gấp áo với tất cả sự hiện diện, không vội vàng, không làm cho xong. Từng nếp gấp như đang gói ghém lại sự lộn xộn trong tâm. Từng cái vuốt nhẹ áo quần cũng là đang vuốt lại chính cuộc đời mình cho phẳng lặng, cho nhẹ nhàng hơn. Quét nhà với tâm tĩnh lặng như quét sạch cả nỗi buồn. Đừng nghĩ đó chỉ là việc dọn dẹp. Mỗi lần cây chổi đi qua là mỗi lần bạn đang lau sạch đi bụi bặm của ưu phiền. Sàn nhà sạch thì lòng người cũng sáng. Có khi chẳng cần nói nhiều với ai, chỉ cần một buổi sáng yên tĩnh, tay quét nhà, tâm quét khổ là bạn đã thiền. Nấu ăn như thể đang chăm sóc linh hồn của chính mình. Cắt rau, nêm nếm không chỉ là thao tác, đó là sự nuôi dưỡng, là tình yêu không lời dành cho thân và cho tâm. Bạn thử nấu một bữa ăn bằng sự trọn vẹn đi. Bạn sẽ thấy thức ăn không chỉ ngon hơn mà còn có một thứ năng lượng dịu dàng, chữa lành. Và khi ấy, bạn mới hiểu thiền không phải là một hành động mà là một cách hiện diện. Hiện diện trong từng giây phút, không phán xét, không lo nghĩ, không mơ mộng xa xôi. Chỉ là sống sâu trong điều đang diễn ra. Chúng ta hay nghĩ thiền là điều gì đó cao siêu, khó đạt được. Nhưng không, thiền có thể bắt đầu từ chính bạn. Ở đây, lúc này, bạn không cần đuổi theo sự giác ngộ, không cần đến chùa, không cần ngồi xếp bằng hàng giờ đồng hồ. Chỉ cần có mặt trọn vẹn trong hiện tại là đã giác ngộ phần nào rồi. Một người biết sống trọn vẹn trong từng hành động nhỏ là một người đang chạm tới chiều sâu thẳm của sự sống. Bởi vì đời này vốn ngắn, nếu không sống sâu thì ta sẽ sống hoài trong lãng phí. Thiền trong lắng nghe là khi bạn mở lòng ra như một khoảng trời rộng, không vội vàng gật gù, không hấp tấp khuyên răn, không mang định kiến phủ lên câu chuyện của người khác, chỉ lặng yên và tiếp nhận như mặt nước hứng lấy giọt mưa đầu mùa. Trong cuộc sống bộn bề, chúng ta đã quen với việc nghe để phản ứng, chứ không còn nghe để thấu hiểu. Ta nghe để tìm lỗi, ta nghe để đáp trả, ta nghe để chờ đến lượt mình nói ra điều mình nghĩ. Và vì thế, những cuộc trò chuyện thường chỉ là những màn đối thoại bị vỡ vụn, nơi ai cũng nói, nhưng chẳng ai thật sự được nghe. Nhưng nếu một ngày bạn dừng lại và thật sự hiện diện với người đang nói, bạn sẽ thấy lắng nghe là một hành động đầy từ bi, một ánh nhìn không phán xét, một cái gật đầu không vội vàng, một sự tĩnh lặng không áp đặt. Khi ai đó được lắng nghe bằng cả trái tim, họ cảm nhận được một thứ bình an sâu xa, không đến từ lời nói mà từ sự có mặt đầy chất thiền của bạn. Không phải bạn phải giúp họ giải quyết vấn đề, chỉ cần bạn ở đó an nhiên, mở lòng và không rời đi giữa câu chuyện của họ. Đó chính là thiền trong đời thường, là yêu thương không lời, là hiểu mà không cần nói. Bởi đôi khi nỗi đau không cần được chữa mà chỉ cần được thấu hiểu. Và người ta chỉ có thể thấu hiểu nhau khi có sự lặng yên đủ lớn trong tâm mình. Vì vậy, ở lắng nghe cũng là một pháp môn, lắng nghe cũng là một phép màu. Lắng nghe chính là thiền bằng cả trái tim. Thiền trong bước đi là khi bạn không còn đi như bị cuộc đời xua đuổi, không còn bước như chạy trốn chính mình, mà từng bước trở về. Bước một bước, biết mình đang bước. Nghe tưởng đơn giản, nhưng bạn đã bao giờ thật sự ý thức được một bước chân của mình chưa? Bạn có nhớ hôm nay mình đi bao nhiêu bước, đôi chân đã mỏi ra sao? Hay bạn chỉ lướt qua mặt đất như một kẻ xa lạ,
với chính sự sống của mình. Thiền hành không phải là đi để đến một nơi nào, mà là đi để trở về với hiện tại, trở về với hơi thở, với thân, với tâm. Khi bạn bước một bước có chánh niệm, bạn đang nhắc nhở mình đang sống, mình đang có mặt. Chạm bàn chân xuống đất, biết đất đang ôm lấy mình. Không chỉ là bước mà là một sự giao hòa giữa cơ thể bạn và trái đất, giữa tâm bạn và cõi sống này. Không còn phân ly, không còn gấp gáp, không còn tìm kiếm điều gì ở tương lai. Chỉ có giây phút hiện tại, tròn đầy và an tịnh. Bước nhẹ nhàng, từ tốn, không vội, không gấp, không cần phải đến đâu cả. Vì mỗi bước chân chánh niệm là bạn đang dẫm lên mặt đất của an lạc. Bạn không bị lôi kéo bởi tiếng ồn của thế giới, cũng không bị cuốn đi bởi những vướng mắc trong lòng. Chỉ bước thôi và mỉm cười. Bạn có tin không? Chỉ cần 10 bước chân, có tỉnh thức mỗi ngày, cuộc sống bạn đã đổi khác. Bạn sẽ thấy lòng dịu lại, tâm an lại, và từng bước chân trở thành một lời kinh sống. Mỗi bước là một nụ hoa nở trong lòng. Vì khi tâm bạn bình an, bước chân bạn sẽ nhẹ. Và khi bạn bước như thế giới quanh bạn cũng trở nên mềm mại hơn, đẹp đẽ hơn, hiền hòa hơn. Không cần đến thiền viện, không cần phải rời bỏ cuộc đời. Chỉ cần thiền hành trong chính con đường bạn đang sống, từ phòng khách đến nhà bếp, từ thềm nhà ra ngõ, từ một sáng sớm đầy sương đến buổi chiều nắng tắt. Bởi thiền không nằm ở nơi chốn, mà nằm ở sự hiện diện. Bước một bước, có mặt trọn vẹn là đã nở một đóa hoa an lạc trong lòng rồi. Và bạn biết không, khi bạn đi chánh niệm, bạn đang hành thiền thay cho cả thế giới. Vì sao cần thiền giữa đời thường? Vì cuộc sống bây giờ giống như một biển động không ngừng. Tin tức dồn dập, công việc bận rộn, mối quan hệ chồng chéo, kỳ vọng đè nặng. Chúng ta sống như đang bị kéo đi bởi ngàn thứ lực vô hình. Và nếu không biết dừng lại, ta dễ đánh mất chính mình. Khi không thiền, tâm dễ loạn. Một chuyện nhỏ cũng khiến ta bực, một lời nói vô ý cũng khiến ta tổn thương. Không phải vì ai làm ta đau, mà vì tâm ta lúc ấy không có chỗ để neo đậu. Khi không thiền, miệng dễ nói sai. Bạn có từng hối hận vì những lời mình buột miệng? Lời nói là thứ đi nhanh hơn suy nghĩ. Và một khi rời khỏi miệng, nó có thể chữa lành hoặc làm tổn thương sâu sắc. Thiền không chỉ là để lặng yên, mà để nói ra điều đúng khi cần và biết im lặng khi nên. Khi không thiền, lòng dễ sân si, trí dễ mê mờ. Chúng ta phản ứng theo bản năng thay vì phản hồi bằng trí tuệ. Chúng ta chống lại mọi thứ thay vì học cách đi qua bằng sự mềm mại. Chúng ta chạy trốn cảm xúc thay vì can đảm ngồi lại cùng nó. Nhưng khi thiền, mọi thứ trở nên nhẹ hơn. Vì thiền là nghệ thuật quay về bên trong. Giữa dòng người chen chúc, bạn học cách lặng lẽ hít vào một hơi sâu. Giữa cuộc họp căng thẳng, bạn học cách thở ra nhẹ như một chiếc lá rơi. Giữa những ngày chênh vênh, bạn học cách ôm lấy chính mình mà không phán xét. Thiền không làm cho cuộc sống bớt khó, nhưng giúp bạn trở nên vững chãi hơn giữa cái khó đó. Giống như một cái cây không ngăn được gió, nhưng có thể mọc rễ thật sâu. Bạn sẽ thấy rõ bản thân hơn, thấy rõ cơn giận đang nổi lên và chọn không để nó điều khiển. Thấy rõ nỗi buồn vừa ùa đến và chọn mỉm cười bước qua. Không phải là đè nén, không phải là giả vờ, mà là thấy, hiểu và buông. Thiền không dành cho người rảnh rỗi. Thiền dành cho người đang sống giữa bộn bề nhưng vẫn muốn giữ một khoảng trời trong cho tâm hồn. Và bạn biết không, chỉ cần 3 phút thiền mỗi ngày, cuộc sống bạn sẽ đổi khác một cách lặng lẽ nhưng sâu sắc vô cùng. Không phải thế giới thay đổi, mà con mắt bạn nhìn đời đã khác đi. Vì vậy, hãy thiền không phải để thoát ly, mà để thấy rõ hơn con đường mình đang đi, và đi với tất cả sự an nhiên có thể giữa một thế giới nhiều biến động này. Thiền không cần phải hoàn hảo. Chúng ta thường nghĩ rằng thiền là một hành động phải được thực hiện một cách hoàn hảo. Ngồi đúng tư thế, tâm trí phải hoàn toàn thanh tịnh, môi trường xung quanh phải yên tĩnh tuyệt đối. Nhưng sự thật là thiền không cần phải hoàn hảo. Thiền là sự có mặt trong từng phút giây, trong từng hơi thở, trong từng bước đi.
Bạn không cần phải làm cho mọi thứ trở nên đúng đắn, không cần phải bắt mọi thứ phải yên lặng xung quanh. Chỉ cần bạn có mặt là đủ, có mặt đủ nhiều lần trong ngày. Sự hiện diện của bạn không cần phải kéo dài hàng giờ đồng hồ trong im lặng. Nhưng nếu bạn có thể dành vài giây, vài phút trong một ngày để hoàn toàn có mặt với chính mình, đó chính là thiền. Thiền không phải là một hành động hiếm hoi, chỉ xảy ra khi bạn có thể rời xa mọi thứ, mà thiền là một thói quen. Có mặt đủ nhiều lần trong ngày, trong những khoảnh khắc nhỏ bé, những công việc tưởng chừng như tầm thường. Khi bạn ăn một bữa cơm, hãy ăn với tất cả sự chú tâm. Khi bạn rửa bát, hãy làm với sự hiện diện tuyệt đối. Khi bạn lái xe, hãy cảm nhận tay mình trên vô lăng, đôi mắt bạn nhìn về phía trước. Thiền không phải là lúc bạn ngồi trên đệm, mà là lúc bạn sống trọn vẹn trong từng hành động hàng ngày. Có mặt đủ thật với chính mình. Đây chính là yếu tố quan trọng nhất, sự thật với chính mình. Thường thì chúng ta sống như một bóng ma qua đời mình, luôn vội vã, luôn lo lắng về tương lai, hối tiếc về quá khứ, mà không bao giờ dừng lại để cảm nhận bây giờ, chính khoảnh khắc mà ta đang sống. Có mặt với chính mình là dừng lại để hỏi, mình đang cảm thấy như thế nào, mình thật sự muốn gì. Nếu bạn dành vài phút trong ngày để nhìn vào chính mình, để cảm nhận những gì đang diễn ra trong lòng, bạn sẽ nhận ra nhiều điều quý giá. Đừng để sự vắng mặt của chính ta trong cuộc đời mình là điều đáng sợ nhất. Vì khi bạn không có mặt với chính mình, bạn sẽ mất đi khả năng tận hưởng mọi điều đẹp đẽ đang có quanh mình. Sự vắng mặt của ta trong cuộc đời là điều đáng sợ nhất. Khi chúng ta không còn thật sự có mặt với cuộc sống, với những người xung quanh, với chính cảm xúc và suy nghĩ của mình, chúng ta sẽ không thể hiểu rõ mình muốn gì, cần gì và nên làm gì. Bạn sẽ tự hỏi tại sao mọi thứ đều trôi qua mà bạn chẳng thấy có gì thay đổi, chẳng thấy có gì thú vị, chẳng thấy cuộc đời này có ý nghĩa. Bởi vì bạn đã vắng mặt trong chính cuộc đời của mình. Hãy nhớ, thiền không phải là một điều gì đó quá phức tạp, không phải là một hoạt động mà bạn phải làm đúng theo một khuôn mẫu. Thiền đơn giản là có mặt trong mỗi khoảnh khắc, có mặt trong mỗi hơi thở, có mặt trong mỗi cảm xúc bạn trải qua. Không cần phải hoàn hảo, chỉ cần bạn thật sự hiện diện. Và khi bạn có mặt, bạn sẽ nhận ra rằng cuộc đời này không thiếu gì cả. Mọi thứ đang chờ bạn, chỉ cần bạn dừng lại, hít thở và thực sự có mặt trong mỗi giây phút, trong mỗi điều bạn đang làm. Và chính từ đó, bạn sẽ tìm thấy sự bình an, sự hạnh phúc và sự kết nối sâu sắc với chính mình và mọi thứ xung quanh. Hãy thiền, nhưng không phải để hoàn hảo. Hãy thiền để có mặt với chính cuộc sống này. Bạn có thể bắt đầu thiền. Thiền không phải chỉ là những khoảnh khắc hiếm hoi, những buổi sáng yên tĩnh khi bạn ngồi giữa không gian thư giãn. Thiền có thể bắt đầu ở bất kỳ đâu, trong bất kỳ khoảnh khắc nào của cuộc sống. Chỉ cần bạn quay lại với chính mình trong giây phút đó, bạn đã bắt đầu một hành trình thiền, một hành trình tự nhận thức và bình an. Khi đang ngồi trên xe buýt, hãy thử một lần, thay vì mải mê với điện thoại hay nhìn vội vã ra ngoài cửa sổ, bạn hãy chú tâm vào chính mình, lắng nghe nhịp thở của mình, cảm nhận từng chuyển động của cơ thể, dù là những cú giật nhẹ của chiếc xe bus. Thay vì nhìn vào những người xung quanh và suy nghĩ về họ, hãy nhìn vào cảm giác của bạn ngay lúc này. Xe bus có thể đông đúc, ồn ào, nhưng tâm bạn có thể thật sự yên bình. Thiền không cần phải có không gian tĩnh lặng. Thiền có thể xảy ra ngay giữa những điều ồn ào của cuộc sống. Khi đang đợi một tin nhắn, chúng ta thường trở nên lo lắng, sốt ruột khi không thấy tin nhắn đến. Nhưng nếu bạn thử thả lỏng, buông bỏ những kỳ vọng và chỉ đơn giản là sống với hiện tại, bạn sẽ nhận ra rằng sự đợi chờ ấy cũng có thể là thiền. Hãy cảm nhận hơi thở, lắng nghe tiếng gió, hay chỉ là cảm giác của tay cầm điện thoại. Thiền là ở chính những khoảnh khắc tưởng như vô nghĩa ấy. Và trong khoảnh khắc ấy, bạn sẽ thấy tâm mình an nhiên, tự tại. Khi đang chờ nước sôi, chắc hẳn có những lúc bạn đứng bên bếp chờ đợi nước sôi, và trong khi đó, tâm trí bạn lại vội vã nghĩ đến hàng triệu việc khác. Nhưng nếu bạn dừng lại một chút và chỉ chú ý vào tiếng nước sôi, hơi nóng tỏa ra, sự biến chuyển từng giây
bạn sẽ thấy sự tuyệt vời của từng khoảnh khắc trong cuộc sống. Mỗi giây phút đó, bạn không phải làm gì khác ngoài việc có mặt và nhận thức về hiện tại. Thiền là làm cho những việc nhỏ bé ấy trở nên đầy ý nghĩa. Khi đang gội đầu, khi tay bạn vuốt nhẹ mái tóc, khi bạn cảm nhận nước ấm chảy qua làn tóc, bạn có thể dành một chút thời gian để có mặt trong khoảnh khắc đó. Bạn không cần phải vội vã, lo âu hay suy nghĩ về những công việc khác. Chỉ cần bạn chú tâm vào việc gội đầu, cảm nhận từng động tác, từng cảm giác mà cơ thể đang trải qua. Đó chính là thiền. Thiền là sự có mặt trong từng hành động đơn giản, như việc bạn đang chăm sóc bản thân mình vậy. Khi đang buồn, chắc chắn rồi, có những ngày bạn cảm thấy lòng mình nặng trĩu, buồn bã và dường như không thể thoát khỏi những cảm xúc đó. Nhưng thay vì chối bỏ hay trốn tránh nỗi buồn, bạn có thể chấp nhận và cảm nhận nó. Hãy ngồi xuống một chỗ yên tĩnh, đặt tay lên ngực và hít thở thật sâu. Cho phép mình cảm nhận nỗi buồn, đừng tìm cách dập tắt nó. Khi bạn để nỗi buồn trôi qua mà không gắn bó với nó, bạn sẽ thấy nó nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Đó là lúc bạn thực sự thiền trong nỗi buồn. Thiền có thể bắt đầu bất kỳ lúc nào, bất kỳ đâu. Chúng ta không cần phải tìm kiếm một không gian hoàn hảo hay một thời gian dài để thiền. Thiền chỉ cần bạn có mặt trong từng khoảnh khắc và chấp nhận thực tại. Dù đó là một chuyến xe biết đông đúc, một ngày chờ đợi, một lúc gội đầu, hay khi tâm hồn bạn đang buồn bã. Thiền là sự hiện diện, và bạn có thể tìm thấy thiền ở bất kỳ đâu, ngay trong chính cuộc sống hối hả này. Hãy thử, và bạn sẽ thấy rằng thiền không phải là một điều gì đó xa vời. Nó chính là cuộc sống. Có những câu nhắc tâm mà bạn có thể thì thầm bất cứ lúc nào. Trong cuộc sống, chúng ta thường để tâm mình bị cuốn đi bởi những lo toan, những suy nghĩ không ngừng, những cảm xúc mãnh liệt mà không hề nhận ra. Chính trong những khoảnh khắc ấy, nếu chúng ta có thể dừng lại và thì thầm với chính mình, những câu nhắc tâm này có thể giúp bạn trở về với chính mình. Câu đầu tiên là tôi đang ở đây, ngay bây giờ. Câu này nhắc nhở bạn rằng mọi thứ chỉ thực sự tồn tại trong khoảnh khắc hiện tại. Mọi lo lắng về quá khứ, mọi mối lo ngại về tương lai đều không thể thay đổi được gì nếu bạn không có mặt trong hiện tại. Khi bạn nói câu này với mình, bạn sẽ nhớ rằng bạn không phải đang ở đâu khác ngoài chính khoảnh khắc này. Không cần nghĩ gì, chỉ thở thôi. Đôi khi, chúng ta cứ miên man suy nghĩ về mọi thứ, đến mức quên đi sự quan trọng của hơi thở. Khi bạn thở, bạn đang sống, bạn đang có mặt. Và chính hơi thở ấy là nhịp cầu đưa bạn trở về với sự bình yên. Đừng lo lắng, đừng cố gắng làm gì khác. Chỉ cần thở, chỉ cần hiện diện. Tôi không phải là suy nghĩ của tôi. Chúng ta có thể bị cuốn vào một vòng xoáy của những suy nghĩ, những cảm xúc, nhưng chúng không phải là bản chất của chúng ta. Bạn không phải là nỗi lo âu, không phải là cơn giận, không phải là những phán xét mà tâm trí bạn tạo ra. Bạn là chính bạn, là sự bình an, sự tĩnh lặng và sự hiện diện trong từng khoảnh khắc. Không bám, không bỏ, chỉ quan sát. Cuộc sống có vô vàn những điều đến và đi. Chúng ta thường có xu hướng bám víu vào những điều tốt đẹp và đẩy xa những điều khó chịu. Nhưng thiền dạy chúng ta cách quan sát mọi thứ mà không bám víu, không dính mắc. Khi bạn không cố gắng kiểm soát, bạn sẽ thấy mọi thứ đến rồi đi, như những làn sóng nhẹ nhàng vỗ vào bờ. Bạn chỉ cần quan sát, không cần làm gì, không cần kiểm soát, chỉ cần hiện diện. Chúng ta sống trong một thế giới đầy biến động, nơi mọi thứ đều thay đổi liên tục. Tuy nhiên, thay vì cố gắng kiểm soát tất cả mọi thứ, hãy để mình được sống trọn vẹn trong từng khoảnh khắc. Bạn không cần phải lo lắng về tương lai, không cần phải thay đổi bất kỳ điều gì ngay lập tức. Chỉ cần hiện diện, chỉ cần có mặt trong cuộc sống này, bạn sẽ nhận ra rằng mọi thứ đều có cách thức tự nhiên của nó. Những câu đó như sợi dây neo tâm hồn bạn lại giữa cơn lốc. Giữa những ngày vội vã, giữa những lo âu không ngừng, chúng ta dễ dàng bị cuốn đi mà quên mất chính mình. Những câu nhắc tâm này như những sợi dây buộc chặt tâm trí bạn, giúp bạn đứng vững, không bị lạc lối, không bị cuốn vào vòng xoáy của thế giới bên ngoài. Bạn sẽ cảm nhận được một sự yên tĩnh giữa những ồn ào, một sự bình an giữa bão tố.
để bạn không bị cuốn đi, để bạn có thể vững vàng hơn, không bị bối rối trước những thử thách, không bị tác động quá nhiều bởi những yếu tố bên ngoài. Khi bạn có thể giữ cho tâm mình vững vàng, bạn sẽ không dễ dàng bị xao nhãng, không bị mất phương hướng. Để bạn đứng vững, cuộc sống luôn có những lúc thử thách, những cơn bão đến bất ngờ. Nhưng khi bạn có thể giữ tâm bình an, không lo sợ, không sợ hãi, bạn sẽ thấy mình như một cây cổ thụ vững chãi giữa cơn gió mạnh. Để bạn yên giữa chốn không yên. Khi bạn không còn lo lắng về những điều xung quanh, bạn sẽ cảm thấy yên bình, không cần phải tìm kiếm sự yên tĩnh ở đâu xa. Bình an bắt đầu từ bên trong, không phải từ những điều kiện ngoại cảnh. Và khi bạn có thể giữ được sự yên bình đó, bạn sẽ thấy rằng cuộc sống có thể nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Rồi bạn sẽ thấy khi bạn có thể duy trì sự bình yên trong tâm hồn, thế giới bên ngoài sẽ bớt ồn ào, sẽ trở nên dễ chịu hơn. Khi bạn yên, thế giới cũng bớt ồn. Thật vậy, khi bạn không còn phản ứng quá mức trước những tình huống, khi bạn không còn để bản thân bị cuốn vào những cảm xúc tiêu cực, bạn sẽ thấy mọi thứ xung quanh cũng nhẹ nhàng hơn. Khi bạn tỉnh, mọi chuyện đều dễ xử lý hơn. Với một tâm trí tĩnh lặng, bạn có thể đối mặt với mọi thử thách một cách điềm tĩnh, không vội vàng, không hoảng loạn. Mọi vấn đề, dù khó khăn, cũng sẽ dễ dàng hơn khi bạn giữ được sự bình an trong lòng. Khi bạn biết thở đúng, bạn không còn cần la hét. Khi bạn biết cách thở, biết cách điều khiển hơi thở của mình, bạn sẽ không còn cảm giác căng thẳng hay mệt mỏi. Thở đúng có thể giúp bạn làm dịu tâm trí, làm dịu cơ thể, và bạn sẽ cảm thấy nhẹ nhàng hơn trong từng khoảnh khắc. Không cần phải la hét, không cần phải vội vàng, chỉ cần thở, chỉ cần hiện diện. Hãy cho mình 5 phút mỗi ngày, chỉ để ngồi yên và thở. Trong một thế giới đầy ồn ào và bận rộn, 5 phút yên tĩnh mỗi ngày là một món quà tuyệt vời. Bạn có thể dành cho chính mình. Không làm gì, không cố gắng, chỉ cần ngồi yên và thở. Đó là cách để bạn khôi phục năng lượng, để bạn có thể bước vào ngày mới với tâm trí sáng suốt, bình an. Không làm gì, không cố gắng gì, chỉ lặng, chỉ thở, chỉ là chính mình. Đây chính là cách để bạn trở lại với chính mình, để bạn không bị lạc trong những bộn bề của cuộc sống. Và khi bạn làm điều này mỗi ngày, bạn sẽ nhận ra rằng sự yên bình không phải là một điều xa vời. Nó có thể được tìm thấy ngay trong khoảnh khắc hiện tại. Từ đó, bạn sẽ mang được sự yên ấy vào mọi khoảnh khắc sống. Một khi bạn đã học được cách giữ tâm bình yên, bạn sẽ thấy rằng bình an có thể mang theo mình trong từng giây phút. Dù là trong công việc, trong gia đình, hay đối mặt với những cơn giận hay nỗi đau, bạn sẽ có khả năng đối diện một cách điềm tĩnh. Bình an không phải là điều bạn tìm kiếm bên ngoài, mà là điều bạn nuôi dưỡng từ bên trong. Thiền không giúp bạn thoát khỏi đời, mà giúp bạn sống sâu hơn trong đời. Thiền không phải là một cách để tránh né cuộc sống, cũng không phải là một lối thoát khỏi những thử thách và khổ đau. Thiền chính là một cách sống trọn vẹn hơn trong từng khoảnh khắc, sống sâu hơn với tất cả những gì hiện hữu. Trong khi nhiều người tìm kiếm sự an yên trong một nơi xa xôi, một cuộc sống khác biệt, thiền dạy chúng ta rằng an yên không phải là một điểm đến, mà là một trạng thái của tâm hồn. Bạn không cần phải trốn tránh, không cần phải lẩn tránh sự khó khăn, mà chỉ cần học cách sống tỉnh thức ngay trong những thử thách, ngay trong những bề bộn của cuộc đời. Thiền không phải là rút lui khỏi thế giới, mà là sống một cách sâu sắc hơn trong thế giới ấy. Không trốn tránh, nhưng không để đời cuốn đi. Khi cuộc sống trở nên hỗn loạn, khi cảm xúc và tình huống ngoài kia dường như kiểm soát chúng ta, thiền giúp chúng ta giữ vững tâm bình thản. Bạn không phải bỏ chạy khỏi những tình huống khó khăn hay những thử thách trong cuộc sống. Thay vào đó, bạn học cách đối diện với chúng, nhưng không để chúng cuốn đi, không để chúng làm bạn mất đi sự bình an. Thiền không yêu cầu bạn phải tránh những cơn giận, sự mệt mỏi hay những khó khăn trong công việc, mà dạy bạn đứng vững giữa chúng mà không bị lay động, đối diện với chúng mà vẫn giữ được sự tỉnh thức và bình an trong tâm hồn. Không thờ ơ nhưng cũng không vướng bận. Thiền không phải là sự thờ ơ, không phải là việc né tránh những cảm xúc hay sự kiện trong cuộc sống. Thiền không phải là việc không quan tâm hay đóng cửa với thế giới bên ngoài.
Thiền dạy bạn cách quan sát, thấu hiểu nhưng không dính mắc. Bạn có thể yêu thương, có thể chia sẻ và cảm nhận cuộc sống, nhưng bạn không để những cảm xúc hay sự kiện ngoại cảnh làm ảnh hưởng đến sự bình an bên trong bạn. Bình yên không đến từ việc thờ ơ, mà đến từ khả năng sống trong thế giới này mà không bị vướng bận bởi nó. Có một ngày nào đó, bạn sẽ nhận ra, có một ngày khi bạn ngồi xuống và hít một hơi thật sâu, bạn sẽ nhận ra rằng sự bình yên mà bạn tìm kiếm từ lâu không phải là một điều gì đó ngoài kia. Nó không phải là một nơi xa xôi hay một thế giới khác biệt, mà chính là khi bạn quay lại với chính mình. Bình yên thật ra chẳng đến từ bất kỳ nơi nào ngoài kia. Đó chính là nhận thức quan trọng mà thiền mang đến. Chúng ta tìm kiếm bình yên trong những điều kiện hoàn hảo, trong những hoàn cảnh thuận lợi, trong một cuộc sống không có sóng gió. Nhưng bình yên không đến từ những yếu tố bên ngoài, mà từ chính trong tâm trí và trái tim chúng ta. Khi bạn hiểu được điều này, bạn sẽ cảm nhận được sự tự do trong từng khoảnh khắc sống, trong từng hơi thở. Mà chỉ đến khi bạn ngồi xuống và hít một hơi thật sâu, thở ra thật chậm, khi bạn ngừng lại, không vội vã, không lo âu, không tìm kiếm gì, chỉ đơn giản là ngồi yên và thở, bạn sẽ nhận ra rằng bình yên đã có sẵn trong bạn, luôn luôn tồn tại trong những khoảnh khắc tĩnh lặng. Khi bạn không còn chạy theo những suy nghĩ hay lo lắng, bạn sẽ cảm thấy như mình được kết nối lại với chính mình, với sự sống, với hiện tại. Một hơi thở, một khoảnh khắc yên tĩnh có thể thay đổi tất cả. Chỉ cần một phút dừng lại và thở, bạn sẽ cảm thấy mọi thứ xung quanh dường như chậm lại, nhẹ nhàng hơn, và tâm hồn bạn trở nên trong sáng hơn. Rồi bạn mỉm cười. Khi bạn nhận ra điều đó, khi bạn nhận thức được sự bình an đang hiện diện trong mỗi khoảnh khắc, bạn sẽ tự nhiên mỉm cười. Nụ cười của sự nhẹ nhõm, của sự hiểu biết sâu sắc rằng không cần phải vội vã, không cần phải lo lắng hay sợ hãi về những điều sắp tới. Chỉ cần có mặt, chỉ cần thở và sống, bạn sẽ cảm thấy mình đủ đầy, đủ vững chãi giữa mọi thử thách của cuộc sống. Bạn đang sống, bạn đang thiền, và đó là lúc bạn thật sự trở về nhà. Khi bạn quay về với chính mình, không còn chạy đuổi theo cái gì khác ngoài hiện tại, bạn sẽ nhận ra rằng đây chính là nơi bạn thuộc về. Đây chính là ngôi nhà của bạn, không phải một nơi vật lý, mà là trong tâm hồn bạn, trong từng khoảnh khắc của sự sống. Giữa ồn ào tôi chọn bình yên, giữa náo nhiệt tôi chọn thảnh thơi, giữa cuộc sống bề bộn tôi chọn thiền, và giữa vô thường tôi chọn sống tỉnh thức. Trong cuộc sống đầy ồn ào này, bạn không thể kiểm soát mọi thứ, nhưng bạn có thể kiểm soát cách bạn phản ứng. Bạn có thể chọn bình yên, bạn có thể chọn sống tỉnh thức, bạn có thể chọn thiền ngay trong chính cuộc sống bận rộn này. Khi bạn sống tỉnh thức, bạn sẽ thấy mọi thứ trở nên nhẹ nhàng, mọi thử thách trở nên dễ dàng hơn, và bạn sẽ sống một cuộc đời đầy ý nghĩa, trọn vẹn và sâu sắc.